sẽ rầy. Ai bỏ mình sẽ của. Bây giờ ai đem một gói rác gì đó để ngay trên bàn thờ, mình sẽ của chết, mình sẽ rầy. Mà mọi người ai cũng đồng ý là cái chỗ thờ kính không có được xả rác đến, không được bỏ đồ bậy bạ. Nhưng mình chỉ biết cái vật chất đó thôi, nhưng mình quên đi một cái quan trọng, cái bàn thờ trong tâm trí của mình. Thế mình nói thờ Phật là mình phải để trí tuệ và từ bi trong tâm trí này, mà mình lại bỏ rác đến ở trong cái bàn thờ này nhiều lắm. Tham sân si mạn nghi gì mình dục ở trong đầu mình nhiều lắm. Tư tưởng ghét, thù, giận, ganh tị chứa cùng với tư tưởng niệm Phật, khác nào thờ Phật chung với rác. Mình nghĩ kỹ. Cho nên như vậy mình phải quét dọn cái bàn thờ trong đó, tâm trí của mình. Mình phải luôn luôn quét dọn. Và mình phải để cho, nói là thờ Phật mà thì phải để Phật ở một cái nơi tôn nghiêm nhất. Tức là chính cái trí tuệ và từ bi đó ở nơi mình, cái trí tuệ từ bi đó mình phải nuôi dưỡng ở trong này. Đó. Và với cái năng lực của trí tuệ và từ bi thì Đức Phật sẽ hiện hiện. Mà ai? Ngay chính mình cũng là một vị Phật. Đức Phật nói vậy. Tại vì mình có đầy đủ trí tuệ và từ bi như Đức Phật, nhưng mà mình không phát triển nó ra được là bởi vì những cái cỏ dại nó mọc theo cái đầy lúa tốt. Và rồi lúa đó nó bị cỏ kia làm hỏng. Cho nên mình phải nhổ những cái cỏ dại, cái ném đi để còn thuần những cái lúa tốt. Thì khi thuần một lúa tốt thì cái thửa đất nó trở thành một thửa đất, một cái thửa ruộng lợi lạc cho mình và cho người, và thành được cái trí tuệ và từ bi, nghĩa là thành Phật, cái người chủ cái thửa ruộng ở trên. Thế thì như thế thì mình phải biết cái phương pháp thờ Phật, mình phải nắm vững cái sự thờ phụng Đức Phật như vậy thì mình sẽ thờ Phật một cách rất là chân chính. Cho nên cái bàn Phật ở bên ngoài thiết như thế nào thì cái bàn Phật ở bên trong thiết như thế vậy. Mình phải, thân này phải hành đạo. Hành đạo này có hai cách. Một là hành đạo bằng cách lễ bái Đức Phật, ca ngợi. Ca ngợi Đức Phật là ca ngợi trí tuệ và từ bi. Mà ca ngợi trí tuệ và từ bi thì cái trí tuệ và từ bi đó khi mình ca ngợi nó thực sự, khi mình thích nó thực sự. Mình có một cái gì mình thích thực sự, không bao giờ mình để mất hết. Đi đâu mình cũng ôm theo, đi đâu mình cũng giữ theo. Mình có một viên ngọc báu, mình không bao giờ sơ hốt trong cái việc mà vứt bậy vứt bạ viên ngọc báu, mà mình phải đi đâu mình phải gìn và giữ nó. Và nếu mình đã ca ngợi trí tuệ và từ bi đó, là hy hữu, là bá thiên vạn kiếp nan tương ngộ, là trăm vạn ức kiếp khó mà gặp được, hay là thế gian sở hữu ngã tận kiến, nhất thiết vô hữu như Phật giả, là tất cả những gì mà tôi được thấy ở trên đời này không một cái gì báu bằng Phật hết. Tức là sự giác ngộ, trí tuệ và từ bi, không cái gì báu hơn được. Đó là báu hạnh nhất trong đời. Như Bồ Đề Đạt Ma nói, không một báu nào quý bằng trí tuệ hết. Bảo vật nào báu ở trong đời này cũng chỉ là một cái bảo vật vô dụng, mà tại mình cho nó là báu thì nó báu thôi. Nhưng chỉ có trí tuệ đó thắp sáng thế giới ở nơi mình, thắp sáng hết mọi việc ở nơi mình, mọi vấn đề đều thấy rõ nhờ trí tuệ, hiểu biết được mọi sự, trở thành một con người cao thượng cũng là do cái trí tuệ. Như vậy khi mình ca ngợi trí tuệ, mình tôn trọng trí tuệ, thì đương nhiên mình phải gìn giữ cái trí tuệ và từ bi đó, không để nó mất. Phải gìn giữ nó từng giây từng phút, nhưng mình gìn giữ một cái viên ngọc báu của mình gìn giữ tài sản của mình. Nhà cửa mình về đến nơi là biết lau chùi quét dọn, đóng cửa nẻo đàng hoàng, đề phòng sợ bị mất. Thì cái trí tuệ này mình cũng phải, bàn thờ này mình phải biết lau chùi dọn dẹp. Trí tuệ này mình cũng phải mỗi ngày mỗi xem chừng nó có mất, mình phải tăng trưởng, mình phải gìn giữ cái trí tuệ đó. Thì như vậy cái thân đó của mình có hai lối hành đạo. Một là đảnh lễ Phật như vậy với tư tưởng như vậy, tư tưởng là tán thán và ca ngợi để càng ngày càng phát triển và cảm thấy cái này là quý, nhưng thứ kia là rác, mà rác là vứt, và quý thì để thờ. Như vậy tham sân si phiền não đó là rác, vứt đi. Tại sao cứ ôm ấp trong đầu để mà làm nhọc mệt mình và nhọc mệt kẻ khác? Tại sao không thẳng tay vứt bỏ và chỉ quét dọn cho nó sạch sẽ?
để cho trong đầu mình thuần một sự thanh tịnh, thì tâm của mình nó mới an. Và như vậy thân thứ nhất là lễ bái chư Phật như là hành nguyện nhất giả lễ kính chư Phật của ngài Phổ Hiền vậy. Cái thứ hai là thân này hằng thuận với chúng sinh để mà phụng sự cho chúng sinh, gọi như là lợi hành và đồng sự nhiếp, hai cái trong tứ nhiếp pháp vậy. Tức là thân này hòa đồng với mọi người, làm những cái chuyện công quả lợi ích cho mọi người, giúp đỡ mọi người. Chính tới cái thân này, chính như hồi nãy tôi nói, cái hoàng pháp không phải là phải cần tới yếu tố giáo lý cao siêu, mà cái hoàng pháp, cái căn bản của bước đầu hoàng pháp là nhờ vào những cái công hạnh nói trên. Rồi khi người ta bắt đầu đi sâu ở trong pháp rồi thì bây giờ cái giáo lý cao siêu mới cần đến. Còn cái bước đầu để con người đến chùa, không một ai đến vì giáo lý cao siêu hết, mà đến vì những hành động lợi hành đồng sự của mình, những lời nói ái ngữ của mình, những việc làm bố thí cho mình, đó là tứ nhiếp pháp ở trong Phật pháp. Mà Đức Phật và muốn độ chúng sinh phải sử dụng đến 4 thứ đó để mà độ chúng sinh. Thế rồi vậy thân của mình có hai cách hành rồi. Một là mình tu tập lễ bái chư Phật, hai là mình công quả hoạt động Phật sự như vậy, đem cái thân này của mình ra phục vụ cho mọi người. Nên có như vậy mới là từ bi trí tuệ. Có như vậy thì thân tâm này, thân nó đang hành đạo, đúng nghĩa gọi là Phật sự, chứ không phải tranh nhau làm cái này làm cái nọ cho Đức Phật để mà phiền não nó khởi, để mà thiện pháp nó mất. Thì như vậy cái ý nghĩa thờ Phật hết sức là lệch lạc, sai sót. Cho nên thờ Phật mà không thấy thanh tịnh, mà lại thấy bất tịnh, cho nên phiền não. Thế rồi thân rồi, bây giờ tới khẩu. Khẩu điều nãy tôi nói, khẩu nãy mà tôi nói đến vấn đề tụng kinh hoặc là thuyết pháp, thì mình nếu chưa đủ một cái điều kiện thuyết pháp thì mình phải tụng kinh để mà hồi hướng cho chúng sinh, hồi hướng cái sự niệm tụng kinh. Tại vì khi mình tụng kinh như vậy, không phải chỉ tụng cho một mình đâu, thiên Atula Dịch Xoa Đà đều có đến nghe, đều có lai thính pháp giải linh trí tâm. Tức là khi mình tụng kinh như vậy, thiên long bát bộ đều có đến hết. Tại vì mình xem lại ở trong kinh điển đó, bộ kinh nào cũng có nói rõ một điều, đa số mấy đại thừa lớn nữa, là thiên long bát bộ đều phát tâm hộ trì cho người nào mà chỉ tụng kinh này. Chúng con trong đời tương lai, nếu có người nào, hiện nam tử, hiện nữ nhân nào trì tụng kinh này, chúng con sẽ đến đó ủng hộ cho người đó, giúp đỡ cho người đó, gọi là ủng hộ đạo tràng. Ngay kinh Pháp Hoa mình thường tụng, mở ra xem mình cũng có thấy trong phẩm Đà La Ni nó ví dụ vậy, đều có quỷ thần phát tâm ủng hộ người tụng kinh. Hai nữa, mình thấy tụng kinh có công đức. Thứ nhất là mình tụng cho nhiều người nghe. Mấy cái thứ hai đó là mình tụng kinh như vậy, mình xem một cái nhân duyên đối với kinh điển. Ở đời Phật Pháp cái gì cũng có nhân duyên. Đạo Phật chủ trương cái gì cũng có nhân duyên nó mới thành được. Mình có nhân duyên với kinh thì học cái gì đây? Học Phật Pháp mà không có kinh thì học cái gì đây? Mà lại không có nhân duyên với kinh thì học không thành. Tại vì nếu mình có nhân duyên với kinh thì tự nhiên mình sẽ gặp được, mình học được kinh, đủ các kinh. Kinh Hoa Nghiêm, kinh Viên Giác, kinh Giải Thâm Mật, kinh Lăng Già, kinh Bi Hoa, kinh Viên Giác vân vân. Còn nếu mình không có những cái nhân duyên nói trên thì bá thiên vạn kiếp nan tư hộ thật. Cho nên trong cả đời của mình, tuy là cư sĩ của Phật tử đấy, mà chưa một lần tụng kinh đó, chưa một lần hiểu gì về kinh đó, chưa một lần nghe biết gì về kinh đó. Quả là một cái điều thiếu sót vô cùng trong mình, một người Phật tử, rất là thiếu sót. Chẳng hạn nếu mà mình có những cái nhân duyên nói trên đó, thì tự nhiên trong đời sau mình gặp kinh đó và mình được nghe và được hiểu và được giải.
ví dụ như vậy. Mình sẽ được nghe giảng kinh. Cho nên ngay khi tôi thời hồi mới xuất gia, tôi có lập một cái nguyện rằng là cái bất cứ kinh nào đến trước mắt tôi á, là tôi đều đem và tôi tụng hết. Tôi tụng nó dù chưa hiểu, nhưng mà gieo nhân duyên. Đâu khi nào mình hiểu ngay được. Nhưng mà có người nghe giảng kinh, có người hiểu ngay lập tức, có người phải nghe lần thứ 2, thứ 3 thì bắt đầu hiểu sơ sơ, có người nghe hoài cũng không hiểu. Cái đó lý do tại sao vậy? Cái đó lý do là so vì nhân duyên nhiều hay ít. Người có nhân duyên với kinh nó nhiều, cũng như người mà học cái đó nhiều lần rồi, nghe nhắc thoáng cái là nhớ lại ngay. Người mà mới học cái đó một lần thôi thì phải nhắc 2-3 lần thì mới nhớ lại nổi. Người mà chưa học bao giờ nhắc cũng không hiểu, nhắc cũng không nhớ, người đó mới bắt đầu gieo một cái nhân duyên ban đầu. Và người đó phải cần tới 2-3 lần sau nữa mới ngộ được. Như vậy không tụng kinh quả là một sự kém may mắn. Phải nói thẳng như vậy, kém may mắn vô cùng trong đời của mình. Người nào mà bài xích tụng kinh là người đó hết sức là bất hạnh. Tại vì tụng kinh mới gieo cho mình biết bao nhiêu cái nhân duyên như vậy. Đâu phải là mình không có nhân duyên với kinh mà tự nhiên mình hiểu kinh và ngộ kinh. Đâu có chuyện mà tự nhiên, phải nhân duyên hết, phải có nhân duyên hết. Cho nên tụng kinh rất cần thiết, vừa là gieo nhân duyên với lại kinh điển, đời sau được gặp, đời sau nữa được gặp, muôn đời được gặp. Và nhờ luôn luôn gặp được kinh, cho nên luôn luôn là một người hiểu biết chân chính, luôn luôn là một người có đầu óc thanh tịnh và từ bi, để mà được khinh an, được thoải mái, được mọi người kính ngưỡng. Như vậy thì tụng kinh cũng có 2 vấn đề. Một là vấn đề tụng kinh đó để hồi hướng công đức có được đến cho hết thảy chúng sinh, đó là trưởng dưỡng tâm từ bi. 2 là để tự mình có nhiều cái công đức lành đối với lại cái kinh đó, đối với giáo pháp của Đức Phật. Mình lễ Phật là có nhân duyên với Phật, tụng kinh là gieo nhân duyên với pháp của Phật. Có nhân duyên với Phật mà không có nhân duyên với pháp của Phật, không có thành đạo. Thật mà. Người nào có từng đi Ấn Độ hành hương, ở đây có ai đi Ấn Độ hành hương chưa? Có ai chưa? Chưa người nào hết. Dạ. Nếu mà người nào mà có đi Ấn Độ hành hương rồi thì sẽ thấy điều tôi nói là trúng lắm. Những cái Phật tích Đức Phật thành đạo á, có mấy ông Bà La Môn giáo, mấy ông Ấn Độ giáo, mấy ông gian manh. Ấn Độ nghèo lắm, thì Phật tử mà ở các nước mà đi hành hương là Nhật Bản, Đài Loan, Hồng Kông, Đại Hàn, Việt Nam, và Việt Nam dĩ nhiên ở hải ngoại, cho nên khá giả. Và người nào đến cũng cúng nhiều lắm, tại vì tiền ruby nó rất là thấp. Họ qua họ cúng $20 được cả mấy trăm ruby, cho nên họ cúng một cách dễ dàng. Nhưng mà bên Ấn Độ mà 10 ruby là khá rồi, là ăn được một bữa no nê dư tiền đối với một người bình dân Ấn Độ. Cho nên mấy anh Ấn Độ giáo, mấy anh bèn cứ lập một cái bàn thờ Phật ở trong một cái khuôn viên của thánh địa Phật tích. Rồi ông ta thờ Phật mà ăn oản, nhưng mà tâm thì vẫn Bà La Môn, nhưng mà thờ Phật để mà ăn oản. Nghĩa là ai tới cái chỉ bảo đây này có thờ Phật để người ta lạy. Rồi khi nào cũng cò mồi bằng để một tờ giấy bạc ruby, xong để cục đá dằn lên, sợ gió bay uổng, dằn lên để cho người ta cúng. Cho nên vô tình mấy anh Bà La Môn cũng thờ Phật. Nhưng mà mấy anh Bà La Môn cũng thờ Phật, mình cũng thờ Phật, nhưng mà khác nhau. Mình thờ Phật khác Bà La Môn ở chỗ mình có nhân duyên với giáo pháp của Đức Phật nữa, cho nên mình hành xử đúng theo tinh thần của một người Phật giáo đồ. Còn mấy anh kia có nhân duyên với Phật mà không hề có một mảy may nhân duyên với pháp của Phật, cho nên anh sống bám vào Đức Phật, anh sống nhờ Đức Phật, nhưng mà anh với Đức Phật xa lạ. Anh không hề tư tưởng, hành động và ngôn ngữ của anh không có một cái gì trùng với Đức Phật, cho nên anh vẫn là ngoại đạo, vẫn là ngoại đạo, không phải con cái của Phật, không phải Phật tử, không phải con Phật, mà vẫn là ngoại đạo. Và ngoại đạo nó có thể trong đời sau do nhân duyên thờ Phật, đời sau sinh ra làm người dựng chùa thờ Phật nhưng mà không tu gì hết,
Đó là huyết trùng của ngoại đạo để lại. Đấy, chỉ có cái nhân duyên thờ Phật thôi, như thờ Phật ăn hoàn thôi, và không có một cái sự tu tập nào khác hết, không có nhân duyên với Pháp. Cho nên kinh điển đều xa lạ và bỡ ngỡ. Giáo Pháp cũng không có trọng nữa, mà chỉ trọng cái hình thức mà không có trọng cái tinh thần. Thế thì trở lại cái vấn đề, chính vì vậy mà tôi mới nói là mình tụng kinh để mình có nhân duyên với Pháp. Như vậy thân khẩu rồi, ý là cái quan trọng nhất, ý là cái chi phối hai nghiệp kia, nhưng mà mình lại coi rẻ nhất. Đức Phật cũng có, mình tạm gọi là 3 nghiệp đi. Thì khi cái hóa thân của Đức Phật đây, Đức Bổn Sư của chúng ta đây, Ngài hóa thân cho nên Ngài cũng có cha, có mẹ, cũng có sinh ra, cũng có tử. Ngài cũng 3 nghiệp, thân khẩu ý. Và mình phải làm sao khi mình thờ Ngài thì 3 nghiệp của mình phải tương ứng với 3 nghiệp của Ngài. Mình chỉ biết thờ thân Ngài, mà mình không biết thờ ý nghiệp của Ngài hay là khẩu của Ngài. Khẩu của Ngài thì mình cũng có thể tụng niệm được, mình bắt chước những cái lời nói của Ngài mình tụng. Nhưng mà ý chưa bao giờ một người Phật tử lắng tâm suy xét là Đức Phật muốn cái gì, Đức Phật nghĩ cái gì. Mình báo ân một người nào á, là mình muốn biết người đó nghĩ sao, thích cái gì, mình làm theo cái tinh thần ý thích của người đó để mình đền đáp. Một đứa con báo hiếu cha mẹ cũng thường thường phải biết cha mẹ muốn gì, nghĩ gì, làm theo cái ý muốn và ý nghĩ của cha mẹ. Đó là một cách báo ân hay nhất. Mình báo ân người nào cũng vậy, mình phải cần biết người kia muốn gì, nghĩ gì, chứ không phải mình cần biết. Mình báo ân người nào, mình thích ăn chè là mình tự động mang chè đến bắt cái người mình kia ăn để mà báo ân. Mình thích mặc màu đỏ là mình đi mua đồ màu đỏ để mình bắt cái người kia mặc để mình báo ân, không phải. Mà khi báo ân là mình phải nghĩ theo cái ý thích, sở thích của cái người kia. Như vậy thì mình báo ân Đức Phật. Đức Phật muốn cái gì, nghĩ cái gì, mình phải tư suy tưởng những cái điều đó. Đức Phật muốn chúng sinh được an vui, Đức Phật muốn chúng sinh được hết khổ, Đức Phật muốn mỗi một chúng sinh đều thực hiện hai cái hành động. Và báo ân Đức Phật là hành động cái việc đó, đó là đền đáp hồng ân của chư Phật. Như vậy thì cái ý của mình phải lúc nào phải tư duy như vậy. Miệng mình phải tụng kinh, thân mình phải hành đạo. Mà hành đạo như thế nào tôi có nói rồi, và khẩu tu thế nào thì tôi nói rồi, và ý tu như thế nào tôi nói rồi. Thì như vậy thì nó mới thành được cái nghĩa, thành được một cái nghĩa. Nghĩa đó là phụng sự chư Phật, thờ kính chư Phật một cách hoàn hảo, hoàn bị, thờ kính một cách trí tuệ, không hề có mê tín, không hề có thành kiến sai chấp gì ở trong. Thờ kính Đức Phật một cách lợi lạc cho hết thảy chúng sinh và cho chính cá nhân mình nữa. Thế thì như vậy đó thì mình mới đúng cái ý nghĩa của cái sự mà thờ Phật. Rồi thì cái căn bản của cái sự ban đầu cái thờ Phật đó, như nãy giờ tôi trình bày á, thì cái việc làm của người Phật tử, cái căn bản đầu tiên mình thờ Phật là cái vấn đề mình thường làm đến đó. Người Phật tử mình làm đến rất nhiều cái công việc thờ Phật rồi, nhưng mà trong đó mình có nhiều cái khiếm khuyết mà cái hôm nay tôi muốn nói để cho mình bổ túc, để cái việc thờ Phật của mình nó hết sức là viên mãn, thờ kính Đức Phật. Và thờ kính như vậy mình thành Phật. Và nếu mà thờ kính khác như vậy thì muôn đời mình thờ Phật, Phật là Phật, mình là mình, không bao giờ thành được nhau hết. Mà thờ Đức Phật như vậy thì Đức Phật cũng mình đã không thể thành Phật được, thì Phật không thể cứu độ mình được. Thì như vậy thì cái chuyện thờ đó vô bổ, vô nghĩa. Như vậy thì mình có thiết lập một cái đạo tràng mình thờ Phật như vậy chúng rồi, mình có tụng kinh trì tụng hàng ngày chúng rồi. Nhưng mà bây giờ nó còn thêm vài điều nữa để mà mình bổ túc. Còn cái ý của mình bao giờ bận tâm đến Đức Phật nghĩ cái gì, Đức Phật cần cái gì. Mà cái ý của mình chỉ bận tâm một điều là mình cần cái gì, mình còn cần cái gì không, mình còn muốn cái gì không, để mà mình cầu Phật một lần chứ không mình quên.
Chứ bây giờ mình cầu Phật rồi, mình cầu Phật điều đó rồi, cái lát chết. Còn cái điều nữa quên cầu Phật nữa, mất công phải chạy vào tụng một đời kinh thứ nhì để mà nhắc nhở Phật là mình còn quên một điều cầu Phật nữa. Như vậy cái ý của mình hoàn toàn nó chỉ là lợi dụng Đức Phật thôi, lợi dụng cái lòng tốt của Đức Phật. Mà mình biết rằng trong cái cuộc đời, cái người nào mà chỉ lợi dụng cái tốt của kẻ khác, người đó không tốt. Cái người tốt là cái người mà được giúp đỡ, để mà cái người mà đáng được giúp đỡ là cái người mà được giúp đỡ để mà giúp đỡ được mọi người. Người đó người đáng được giúp đỡ, và người đó là một người tốt. Như vậy thì cái ý tưởng của mình khi nào nó cũng không mình không màng mình cần Đức Phật nghĩ cái gì. Mình chỉ cần thờ Phật một cách kỹ lưỡng, nghiêm trang, đầy đủ như vậy, để mua lòng Đức Phật, để Đức Phật tưởng thưởng. Trong cái tinh thần thờ Phật của mình, nó sẽ bị rơi vào một cái tình trạng như vậy. Nhưng mà thực ra mình phải hiểu cái như vậy. Cái Đức Phật tưởng thưởng cho mình đó là mình trở thành một con người, và từ nay người ta phải cầu khẩn mình nữa, mà mình không cần phải cầu khẩn ai. Và dĩ nhiên để mình được người ta cầu khẩn, mình phải phát sinh cái từ bi. Một người mà sinh tâm từ bi giúp đỡ mọi người, và mọi người sẽ cầu khẩn cái người từ bi đó. Người ta cầu khẩn một người có từ bi, chứ người ta không có cầu khẩn một người ích kỷ. Mình nhớ một điểm như vậy. Và cái người từ bi thật muốn giúp chúng sinh, người đó không cầu khẩn, mà chỉ lắng nghe sự cầu khẩn để giúp. Và người đó không cần cầu khẩn, và người đó lắng tai nghe. Nhưng mà tại sao mình có thể đạt được cái năng lực như chư Phật, chư Bồ Tát là lắng tai nghe sự cầu khẩn như Đức Quan Thế Âm để mà cứu vớt? Làm sao để mình được như Đức Quan Thế Âm phát từ bi ra? Cho nên Quan Thế Bồ Tát được gọi là Đại Bi Quan Thế Âm Bồ Tát. Và cái từ bi đó mình có khả năng y như Quan Thế Âm, mình có thể phát trọn vẹn như Quan Thế Âm. Ở đây ví dụ như ở đây 30 người, mình có thể phát sinh một cái tâm cứu giúp 30 người. Một lát đến thêm 10 người nữa, mình vẫn có thể phát sinh sự giúp đỡ thêm 10 người nữa. Mà đến thêm 100 người nữa thì mình có thể phát sinh cái tâm giúp đỡ thêm 100 người nữa. Mà cái tâm giúp đỡ đó của mình không bao giờ cạn, không bao giờ bị giới hạn. Như vậy thì biết ngay rằng là cái bi tâm đó vô cùng, vô biên. Cho nên chúng sinh vô biên, cái bi tâm đó vô cùng. Mà có như vậy thì tự nhiên mới trở thành một cái bậc mọi người ta cầu đến. Với bây giờ trở thành một cái bậc mà bây giờ ngồi để lắng nghe, cho nên gọi là quan sát âm thanh của thế gian, quán theo. Chứ không phải là không phải là đa cầu Bồ Tát. Có cái danh xưng là như vậy, bởi vì cầu rất nhiều. Nhưng mà cái lắng tai nghe người ta cầu cái gì để mà giúp đỡ. Cũng giống như mình đến một cái đạo tràng này, mình tu học tu tập, thì mỗi người Phật tử nên học hạnh của Quan Âm là bằng cách rằng là khi mình tới đây, mình không đòi hỏi gì hết, mà mình chỉ lắng tai nghe người ta đòi hỏi cái gì để giúp. Và nếu người nào cũng làm được như vậy thì ở chỗ này có thể gọi là từ bi đạo tràng, và ai cũng được dễ dãi hết. Và rồi chắc chắn không cần ai cần cầu. Mình cần cầu là bởi vì mình bị thiếu cái này, bị thiếu cái nọ, mình bị không bằng lòng cái này, không bằng lòng cái kia. Nhưng mà nếu ai cũng đáp được cho mình thì mình cầu nữa. Và nếu mình phát cái tâm chỉ nghe người ta thôi thì tự nhiên cái mong cầu không bằng lòng thì nó bị mất. Cho nên đáng lẽ khi mình về tới đây thì mỗi người đều phải tu tập một cái hành trí tuệ hoặc từ bi mình chọn được. Nhưng mà nếu tu tập về từ bi thì khi tất cả mọi người hợp lại để làm chuyện Phật sự, đã làm chuyện Phật sự là chuyện cứu khổ và ban vui. Cứu khổ và ban vui, cứu nha. Phật sự là cứu chứ không phải là đòi cho mình. Cứu có nghĩa là làm cho người khác, mà không phải để đòi cho mình. Phật sự nếu mà chỉ làm cho mình thì đó không gọi là Phật sự đâu. Đó gọi là tư sự hoặc là ma sự. Và Phật sự có nghĩa là làm cho mọi người. Mà làm cho mọi người thì phải lắng nghe mọi người. Làm cho mọi người mà lại làm theo ý của mình
thì mọi người cũng được hưởng gì hết. Làm cho mọi người là phải làm theo ý mọi người, cho nên phải lắng tai nghe, phải tu cái hạnh của Quan Âm, rất là từ bi. Từ bi phải lắng tai nghe, cho nên phải lắng tai nghe, nghe xem người nào người ta cần cái gì, người nào người ta muốn cái gì, mình ban mình bố, mình giúp mình đỡ. Thì có như vậy nó mới gọi là làm Phật sự. Nhưng có rất nhiều người ngộ nhận, cho nên trong khi làm Phật sự, mình làm Phật sự nhưng mà mình hoàn toàn theo ý của mình, mà mình không cần lắng nghe. Thì như thế đó, thì cái Phật sự đó của mình là nó làm theo cái quan điểm và sở thích của mình thôi. Nhưng mà nếu cái Phật sự chân chính của mình phải tùy thuận chúng sinh, mình phải tùy hỷ công đức, mình phải tùy thuận chúng sinh. Mà chính tùy thuận chúng sinh, tùy hỷ công đức đó là thường tùy Phật học. Tức là thường học Pháp của Phật, luôn luôn học cái Pháp của Phật. Tức là xưng tán Như Lai. Tức là đó là sự hành động của đó của mình là hành động ca ngợi Như Lai. Ca ngợi Như Lai chính là hành động như Như Lai. Nói ví dụ như vậy. Thế thì trong tất cả những cái, nhất là mình là trong những cái tổ chức mà học Phật, tu Phật, cho nên ở đây tôi mới nói là khi mình về đến một cái ngôi chùa, không phải mình chỉ thờ Phật không thôi. Tại nếu thờ Phật không thôi thì mỗi nhà đều mỗi thờ được. Nhưng mà về tới đây thờ Phật chung là để cùng học Phật. Ở trong cái chốn học Phật đó cần phải có thờ Đức Phật để nhắc nhở sự học Phật. Cho nên phải nói thẳng chính, ngôi chùa không phải mục tiêu chính, không hẳn chỉ để thờ Phật, mà mục tiêu chính là để tu học Phật. Ý nghĩa, giá trị của ngôi chùa. Tại vì như hồi nãy tôi đề cập tới, tại nếu thờ Phật thì nhà nào thờ cũng được xong rồi. Nhưng mà học Phật thì ở nhà học cũng được, ở nhà tu cũng được. Cho nên phải đến một cái đạo tràng thanh tịnh để mà tu, để mà học. Như vậy thì rõ ràng chỗ này cái điểm trọng yếu của nó không phải nằm ở điểm thờ Phật, mà nằm ở điểm tu học Phật. Cho nên người Phật tử đến với Đức Phật đến bằng cái gì đây? Đến bằng sự tu học. Nếu ngoài sự tu học ra thì đâu có gọi là Phật tử nữa. Ngoài sự tu học nó thành ngoại đạo, thờ Phật bên ngoài. Như hồi nãy tôi nói, mấy anh có thờ Phật mà không bao giờ nhận mình là đạo Phật hết, mà mình cũng không thể nào gọi với nó là Phật tử được. Mà mấy anh có thờ Phật, thắp nhang kỹ lắm. Tại vì có đốt nhang thì người Phật tử